Center Và đây là in trung tâm nha khoa Singapore. toàn quốc của It Đại học houses the Faculty of Dentistry và trong này có chứa together with the School of Hygiene and Therapy. cũng như là cái trường đào We tạo have về những cái vệ sinh răng miệng. 276 dental chairs, and we train the undergraduates. Ở We đây have chúng 6 tôi postgraduate programs. đào tạo những sinh And viên we trong train chương trình the học oral cũng như là health có 6 therapists, chương trình cho for những học viên nằm Singapore. ở phía sau đại học. Ở sau đại Once học. again, it is indeed a privilege and honor to be here for VIDEC. Và And I lần nữa thank đây the tôi bày tỏ cái sự organizers biết ơn for cũng như là the vinh very dự có kind được đến đây ngày hôm honor nay. of inviting me to speak. Today I will speak on the current trends Hôm in nay tôi sẽ trình endodontics, bày với các bạn về một số những cái đánh giá the về xu good, hướng trong the điều trị bệnh bad, nha. and the ugly. So we'll give Những điều tốt, you những an điều xấu và những điều rất overview xấu. of what is good in endodontics, Và what kính is thưa the những hội current viên đang đeo tai practice, nghe, what thì is bad in chính thầy đã endodontics, là tự tay and dịch what is cái the này. ugly Slide này side ra tiếng of Việt, tuy nhiên vẫn endodontics. còn một vài chỗ các bạn có thể thấy là nó chưa thực sự xứng đáng. The first thing we Một số should tật talk Việt Nam. about is, of course, Nên là mong các bạn thông diagnosis. cảm. In any endodontic problem, the first step in endodontic Và procedure is trước khi các actually bạn tiến hành một cái điều diagnosis. trị nội nha nào So ấy, let us talk about the use of CBCT in và trong phần endodontics. chuẩn đoán này hãy để tôi thao In đổi các bạn thêm về diagnosis, cái phương tiện nữa là CBCT trong The điều trị nội American nha. Association of Endodontics has made some recommendations Hiệp hội Nội nha Hoa Kỳ as to cũng đã đưa use ra một of vài những khuyến cáo CBCT trong việc in dùng CBCT endodontics. trong điều trị nội nha. The good, what they have made recommendations is CBCT is Nếu mà chúng ta áp useful dụng đúng ấy, in the thì diagnosis việc of sử dụng CBCT periapical sẽ cho chúng ta pathology, chẩn đoán những bệnh lý quanh chóp rất là tốt. in the use of assessing complex Ngoài ra, root canal để chúng ta anatomy, đánh giá một cách đúng mức về cái hệ dental thống alveolar trauma, giải phẫu phức tạp của một số ống tủy. treatment complications Chúng ta thể biết thêm nhiều điều Root hơn nữa về resorption những chấn thương phức tạp bằng in tính xương, bằng endodontic tính răng và xương surgical răng, training. biến chứng điều trị và Let một us số những first khác talk nữa. about diagnosis of periapical pathology. Chúng ta đi vào vấn đề đầu tiên là vấn đề It chẩn is đoán bệnh lý quanh chóp. useful in the untreated or previously endodontically treated teeth with Và trong những bệnh lý quanh chóp contradictory này or nó sẽ non-specific clinical rất hữu ích signs trong những and trường hợp mà symptoms. chúng ta những bệnh lý The những răng đã được điều trị CBCT trước đây mà chưa khỏi, has những cái been răng mà able tồn tại dai dẳng to điều trị detect nội nha quanh chóp mà không được điều trị. 17% more teeth with apical bone loss than Và so conventional với X-quang chụp thông thường ấy, intraoral việc chúng radiograph. ta chụp với trùng tia cắt lớp bình nón cho chúng ta This bệnh is a răng case xương nhiều hơn 17%. which was taken. This is a periapical of a tooth. This is Đây là in phim two cận chụp của răng dimensions. cửa. Và And you phim này can các bạn biết là see được that chụp there's a theo hai chiều. periapical lesion at the tip of the root. Và ngay ở phần đầu phía But trên răng only chúng ta through a thấy CBCT tổn thương thấu quang này. that you can see that the periapical lesion Tuy nhiên, actually is cái lá coming dọc through trên a CBCT, lateral canal chúng ta thấy rằng cái in tổn the thương này nó radial nằm ở phía surface mặt of the ngoài của tooth. chân răng về phía trước. Và nó có thông thương với một cái ống tủy phụ ở đây. This is another case which was referred for root canal treatment Đây là of một the bệnh one nhân khác crown. được giới thiệu để đến điều trị răng 11. The patient had sustained a complicated crown Bệnh nhân có tiền fracture sử chấn thương about 5 gãy years ago. thân răng phức tạp khoảng 5 năm trước. The crown was bonded back to the existing tooth Tuy nhiên là bác sĩ trước đã gắn that lại cái has thân been răng đấy và asymptomatic. hiện tại bệnh nhân không có triệu chứng gì cả. However, he developed a buccal swelling few weeks Tuy nhiên, ago. một vài tuần trước khi And đến that khám, was bệnh why nhân he was có một referred cái to triệu me. chứng sưng ở ngay tiền đình. The tooth was slightly tender to percussion and very Bệnh tender nhân đau on nhẹ khi gõ. palpation. However, electrical pulp tests of both the 1-1 and the 1-2, the 2-1 were vital. Tuy nhiên khi mà chúng ta thử nghiệm điện ấy, thì So cả we răng một had to take a vẫn bình thường. CBCT to assess what was the cause of this periapical Đến lúc này lesion tôi quyết định là chụp cái phim And CBCT if để xem điều gì and nó xảy why ra trong was răng hai there răng đó. the tooth vitality. Và tại sao bệnh nhân có thể đáp ứng So được this khi is mà a thử nghiệm điện được. scan of the CBCT. Look at the slices here. Chúng ta You can see nhìn the vào cái slices cân here đầu as we tiên move one to the other and look at where the lesion is. và ta nhìn The cái vị trí lesion tổn is thương not ở in đâu. communication with the apex of the tooth. Và qua là các đường And dọc chúng ta this thấy rằng can tổn thương này only nó be không determined có through a tổn thương thực sự CBCT. với cả cái chóp răng bệnh lý mà người ta đang nghi Looking ngờ. at the CBCT scans, you can see that it's moving further and further away from the Và apical càng ngày area chúng ta of di the chuyển tooth. lá cắt ấy, chúng ta cảm thấy cái khối thấu quang này And di we chuyển actually càng xa assessed vị trí it, của chóp răng hơn. and it's actually what we call a lateral periodontal cyst. Và thực tế ra thì So cái if we này had đã được done chẩn đoán là endodontic treatment for this ngang bên chân tooth, răng chứ không phải là that ngang bên lesion will not go away. That lesion will still Và như vậy remain điều there. đó có nghĩa là cái tổn thương này Because chúng ta it biết is rằng not nó sẽ không tự biến mất đi được. a problem of endodontic origin. Và đây là cái It is a tổn thương problem không phải of của nội periodontal nha, origin. mà nó thuộc về những This cái is tổn thương another của case nha chu. which was referred to me for endodontic treatment. Đây là một bệnh nhân khác cũng được giới thiệu đến tôi để điều trị nội Periapical nha. discharging sinus. This is the Chúng ta one có here. một cái miệng lỗ rộng Alright, cách tiền we đình. tested the tooth again for vitality,
Chúng ta tiến hành And thử of nghiệm course, tùy, we took a periapical. và đương nhiên cũng And chụp this những is cái the tấm trong. periapical of the tooth. But the teeth were vital. We Tuy tested nhiên ở trường hợp này vitality. thì bệnh nhân vẫn đáp ứng There was bình still thường vital với các thử nghiệm response. tùy. So we did a CBCT. Và sau đó chúng tôi And chụp once cái again, phim. it was actually a lateral periodontal cyst. Và And trường no hợp này amount thì of chúng ta tương tự endodontic như vậy. treatment was Đây going là to cái tổn thương mà remove không có this một động từ nội infection. nhẹ. Alright? It was purely periodontal. All the patient had to do was to go through periodontal treatment, simple deep scaling and Như vậy polishing, bệnh nhân đã phải trải qua một số Alright. quá trình điều trị, and chỉ the đơn lesion thuần về nhà resolved. chu thôi mà không This phải is nội nhẹ. before, Chúng ta in phẫu đạo môi hoặc là làm 2022. sạch bề mặt chân răng. right? This is after. Và các bạn Just nhìn thấy simple trước và scaling sau khi điều trị of the mà area. chúng ta chỉ có thể tiến And the hành điều trị lesion bằng những resolved. biện pháp rất đơn giản như là cạo vôi răng So thôi. this is in January of 2022, and this one, post-periodontal instrumentation review in October. Và cái phim bên trái các bạn, Right. cái ảnh bên trái các bạn đã tháng No 11 năm endodontic 2022 và treatment sau was khi điều done. trị và là And thời this điểm đó là periodontal tháng lesion 10 năm 2022. actually dissolved. This is another patient who was referred by an ENT surgeon Đây là một bệnh nhân khác for được giới thiệu đến occasional một bác sĩ răng discomfort họng over the upper right premolar region. và bệnh nhân bị khó chịu ở cái An vùng răng orthopantomogram trên. and a periapical radiograph was taken as shown. Đây là phim cận trọng của bệnh A nhân. radio opaque calcified mass, Chúng ta thấy you một là can có một see cái khối this, thấu quang ở right, was noted over the răng premolar 4 và răng region. 5. Once again, a CBCT was taken, right? This is where CD của the phim. calcified mass was, and we took the slides. These are the scans of the slices of khối the cản quang này nó CBCT. nằm ở đâu. Right, and you can see that it is actually away from the apical Và area qua of những the lát cắt này tooth. chúng ta thấy rằng thực sự cái vị trí That của lesion khối actually cản was quang này not nó related không to liên the quan gì apical area of tất the cả tooth. các răng hàm nhỏ trong cái vùng chúng ta nghi ngờ cả. Going through the literature, we actually found out that this Và thông qua lesion was lần actually tìm what we kiếm tài liệu trong call y văn an chúng ta entrolith. thấy chúng tôi thấy có And cái an tổn thương là entrolith is a calcified mass và nó được nghĩa là một khối cản found quang in the nasal cavity of khoang our sinus, khoang hóa usually the maxillary, thường and được described thấy as trong very cái rare. xoang hàm trên, The symptoms nhất là are những cái răng hàm variable nhỏ. and include chronic sinusitis. Các triệu chứng rất khác This nhau case bao was gồm then trong vấn đề referred hệ back to nhất. the ENT for management, and no Và root đây canal là cái lý treatment do mà was bệnh nhân đầu tiên đã initiated. tìm đến bệnh for bác sĩ the tai mũi họng premolar. trước để điều trị. The other thing about CBCTs is the diagnosis of periapical pathology. But the bad thing about Tôi xin lỗi. Tuy nhiên cái điều Period tệ with nếu mà the chúng ta vẫn dùng cái CBCT is chúng ta vẫn the dùng misuse CBCT một cách sai and cách, đó là chúng ta misdiagnosis of the expanding periapical quá là lạm pathology. dụng việc chúng ta Many dùng times CBCT when we look để at the chẩn đoán bệnh lý quanh CBCT, chóp. we think that the lesion is actually getting bigger. It is not getting bigger. It is just because the perception of the CBCT shows it to be Và getting qua những enlarged. cái lát cắt của But it CBCT is chúng not ta thấy getting rằng là có enlarged. thể cái tổn thương này có thể lan Alright, so rộng ra. Tuy don't nhiên jump chỉ là into những cái endodontic sai khác treatment về mặt or hình ảnh. endodontic Rồi chúng ta so retreatment sánh giữa chúng ta because đi you've giữa taken a cái phim 2D CBCT với and cả you phim feel that 3 the chiều. lesion is getting or looks large. This is actually just because you're seeing it in a three-dimension form. The bad thing about CBCT is also that there's a higher radiation Và dose, khi chúng ta chụp CBCT 1.5 có nghĩa là bệnh nhân sẽ 1 to 5 nhận được một cái microsieverts tổn thương rất nhiều versus so với cả chúng ta chụp một cái phim cận trọng thông 30 thường. to 44 microsieverts Và cái chỉ số before các a bạn có thể tham khảo CBCT. trên màn hình. Right, so that's the bad thing about Và như vậy CBCT. nếu chúng ta lạm dụng sai thì bệnh nhân sẽ phải nhận rất nhiều tiền phóng xạ. The other thing which we use CBCTs is for complex root canal anatomy. Và khi chúng ta có những trường hợp bệnh And mà the có advantages of CBCT, đó cũng it là một is trong able số to những cái trường hợp detect chúng ta nên vận dụng extra CBCT. canals and complex morphology, Trong một số trường hợp chúng ta có thể phát hiện especially các in the mandibular anteriors, the maxillary and mandibular premolars các răng and hàm trước, molars, hàm trên and other dental và abnormalities, một số especially những khó the các biểu tùy ME2 cận ngoài canal. thứ hai cũng như là một số cấu trúc dị thường. This is a software developed by originally Dentsply, but now under CCAT. Đây là một CCAT cái is a phần 3D mềm mà enrolled văn bản software, nó được phát triển bởi công which ty is Dentsply able có to tên là CCAT determine or able to translate a CBCT into a three-dimension và nó có khả image. năng diễn giải This cũng như là CCAT tích endo, hợp tất cả những you're cái able theo to ba capture chiều the không gian images through a tạo thành một cái CBCT, hình khối ba chiều. and then just by pressing this image 3D, it actually converts it to a Đó, 3D và image. chỉ bằng cái động thao tác là chúng tôi ấn vào Right, cái and it's 3D very nó useful chuyển for teaching những cái dữ purposes. liệu ở các Alright, cắt this is thành the một other cái version thể ba of chiều the như thế này. CCAT endo. This is the software which converts Đó. pictures of your CBCT to three-dimension form. Và khi The có những CCAT cái endo cắt can khối also hình thể ba chiều như này, chúng
ta You có can thể even play around with the program to be able to insert chúng ta files thể and chơi đùa determine whether với your cái files phần will be mềm này able to go cách down chúng or ta not. cho các hệ thống châm vào để định hình Right? xem cái chiều In cao của tùy difficult hàng tùy, cases, thậm chí là ta biết especially được for cái thiết kế cases của which tùy we do hàng not như thế nào. know the anatomy of the root system, alright, we use a lot of CBCT. This is a case Rất nhiều CBCT. which was referred to me for a dense invaginatus. This is a Bệnh nhân được dense giới thiệu đến và invaginatus bác sĩ case. trước có nói rằng đây là một trường hợp răng And trong there's a răng. large lesion at the tip of the root. Chúng ta có một cái khối thủng And rất this lớn was ở phía trước răng an này này. attempt by an endodontist to try and get down the Và răng dense này thực invaginatus. tế ra là cũng được điều But trị we used the bởi một cái bác sĩ CBCT chuyên and về we nghĩa trên realized rồi. that there was actually Nhưng mà tuy a nhiên thì bác sĩ canal của nhà đấy không thể đi hệ thống running tiếp được. horizontally in the root itself. So in addition to a vertical dimension, Và there khi was ta chụp also a CBCT horizontal chúng ta thấy rằng là component, có một cái răng di to chuyển the nhỏ root hơn canal. nằm bên trong thân răng và right? And this theo cái is the chiều của răng. horizontal component, and that's the vertical component there. Right? So actually, when you look at it, when we managed to get down to the root canals, there were actually 3 canals. Và như vậy thực ra là cái răng này là có 3 cái ống tủy bên trong, Alright, một cái and that's của the răng configuration nhỏ hơn of nằm bên the trong root. và 2 ống tủy của cái răng to nằm hơn bên ngoài. Okay, that is after the root fill. Đây là hình ảnh thực Not a very xác định nice chiều dài root làm việc filling, but và it's sau not easy, đấy especially if you chà have biết 3 lại cái ống dimensions tủy to đó. fill. Alright, but that's after 3 months. Và đây hình ảnh theo dõi sau 3 tháng. The next thing we use CBCTs for is for dental alveolar trauma. Cái ứng dụng tiếp theo mà And chúng we ta use thể it for vận dụng được cracked CBCT teeth đó and chính là cái vertical chấn root thương fractures. răng cũng như xương hổ răng. However, dental alveolar trauma Tuy in nhiên cái cracked chấn teeth thương răng cũng như xương hổ and răng vertical như root là fractures nứt răng hoặc is là cái useful răng when clinical examination of 2D images are inconclusive, và vận dụng and được we khi talk là about vận dụng khi là những cái hình sensitivity ảnh and 2 chiều ấy, specificity. nó không đủ dữ liệu để So đưa ra được cái sensitivity là and chẩn đoán rõ ràng cho bệnh nhân. specificity in the detection of vertical root fractures. Và so The với những phim 2 chiều thì sensitivity CBCT có độ of nhạy và độ đặc hiệu a cao hơn tooth trong việc phát is hiện. actually defined as a clinical test which refers to the ability of the test to correctly identify those patients Và with các the bạn thấy rằng disease. là thầy đã giải thích cho các bạn luôn đây When it comes to xét nghiệm như nào và specificity, tính đặc hiệu it của is xét nghiệm nó cũng ra the làm sao. specificity of a clinical test refers to the ability of a Vậy test độ nhạy của xét nghiệm to lâm sàng là correctly để khả năng của xét identify nghiệm để xác định chính those xác khi bệnh nhân patients mắc bệnh. without the Và trong khi disease. đó So tỷ there's a lệ của difference xét nghiệm lâm between sàng là để có sensitivity cái khả test năng của xét and nghiệm để xác định chính xác specificity những bệnh nhân test. mà không bị mắc bệnh. For the CBCT, CBCTs give you a sensitivity of Và với hai cái định nghĩa như vậy 39.4% thì cái độ versus nhạy a của periapical CBCT which so gives với you a cái sensitivity kiểm of tra thông thường là 37.1%. 79,4% so với Whereas 77%. for specificity, right, the Thậm chí là độ CBCT đặc gives you a hiệu rất là cao percentage of là 92% 92,5% so success với phim cận chót thông thường là versus 95%. periapical of 95%. So when it comes to vertical root fracture, Và như khi chúng your ta thăm khám những cái tổn sensitivity thương or với dòng chân răng specificity tests are thì very cái độ different. nhạy và Your cái độ đặc hiệu rất là quan specificity trọng. test gives you a 95% accuracy versus a CBCT. So what does that tell us? It means that vertical root fractures are not Vậy điều đó có nghĩa easy gì? um, Nếu diagnosis thực to ra với tôi derive là có một ý nghĩa using là CBCT. cái phát hiện nứt gãy dọc thân răng ấy nó rất là khó. So in Cho nên là vertical kể root cả fractures, cái for example, CBCT right, what is bad about it is the fact that vertical root fractures Tuy nhiên có một is trường hợp not mà easy khi to chúng be ta sử dụng detected CBCT in lại rất root khó fill thể phát hiện teeth những đường nứt dọc. using CBCT. Đó chính là phát hiện những Right, this is a case of a vertical root fracture, but this is no root canal was done. Right, and we could see that there is a vertical root fracture here, đây là một cái răng trước khi được but điều we trị did not know where it ended. và So we ngay took, trên phim X qua 2 chiều this is the chúng ta calcium thấy là hydroxide, tuy nhiên ở những lắc Alright, 2 chiều chúng ta so không we biết took được a cái đường nứt dọc CBCT. này nó lan đến đâu. and we could see that the vertical root fracture is running here. Alright, Qua những lắc các CBCT chúng ta thấy but là cái on the đường nứt này side view, we could see was running here and actually exited at the side here. và So using a CBCT, we were able to determine that the fracture was actually supragingival, was slightly higher than và the kết luận như vậy root, thì and chúng it did ta not dựa vào involve những the lắc root. cắt phim như này chúng ta kết luận In được rằng this là cái đường case, nứt actually nó root nằm filled ngay it, trên cái mức right, của phần and răng. the tooth was successful. Và sau This khi is a cái very young cái girl. mức độ lan rộng của đường nứt như vậy Okay, tôi this quyết is định là another trong case cái of a trường hợp vertical root và điều trị fracture, đã thành công. right? Calcium hydroxide, Đây là alright? trường hợp như vậy. This is after the fill, Đây là sau khi chúng ta đã calcium canxi hydroxide oxide again, and this is và sau after khi the chạm root viết. filling. And after the root filling, alright, we noticed that there was still the persistent periapical lesion Và here. sau khi chạm viết rồi chúng tôi vẫn định cái lưu Alright, bệnh nhân vào so we went là in, cái tổn thương thấu qua and this was quan what trọng we nó vẫn found, còn tồn tại ở alright? răng. This was the vertical root fracture here, and we went in and filled the whole root canal with MTA. Và đây là Alright, we filled cái the tổn whole thương canal răng with thực sự dưới góc nhìn lâm sàng and this is và chúng after tôi đã quyết định là 1 month to get the lesion. chạm biết toàn bộ cái ống tủy của răng này bằng Look at the MTA. lesion.
Và các bạn thể Okay? so sánh In a cái vertical quang root fracture. khi mà chạm bằng NTA với cả bằng vuông tập PK nó khác nhau. Right? This is another case where we actually could not detect it using a CBCT whether it was Tuy nhiên trong trường hợp fractured. này chúng ta không thể Right? phát So we hiện went in with a được tracer, it was a discharging sinus. And the only way to determine whether it was vertically root fractured was when we had to do a surgery. Right? In which case we could not determine through the CBCT, but we had to open up flap and we found a vertical và root tận mắt fracture. nhìn thấy cái đường nứt răng Through chân surgery. răng như thế này. However, we should remember that we also have the diagnosis of a two-dimension picture, Chúng ta and cũng we lưu ý rằng determine it using đôi khi what với we những call cái a phim hai chiều J-shaped bony lựa defect. chọn như này chúng A ta J-shaped bony defect occurs in a vertical root fracture whenever there is những cái thấu quang leakage of bacteria xung quanh cái chân răng. coming through the side of the root. So in a vertical root fracture, you will see a J-shaped bony defect. Alright, very much like that. Right? Same with this one, there's a J-shaped bony defect because bacteria is leaking out through the side of the root and causing this loss of bone. Điều này chính là And you have cái this đường nứt răng J-shaped chân răng bony ấy, nó chính là defect. cái nơi trú ngụ. This is another Răng chân J-shaped răng bony như này. defect. So whenever you see a J-shaped bony defect, you have to assume that there is leakage of bacteria through the side of the root and into the periodontal and causing bone loss. Right? This is quite clear that it's a vertical root fracture. Và đây là một trường hợp rất là rõ ràng. Okay, treatment complications. Nứt gãy dọc chân răng. The CBCT is useful when we deal with cases where there are treatment complications. Ứng dụng Right? The accuracy of diagnosis with periapical is usually 36 to 40% versus a Và ở đây CBCT thầy lại is so sánh lần 76 nữa độ chính xác của chẩn đoán to với phim cận chóp so với cả CBCT also provides CT công the ty. true extent of the lesion and Ngoài proximity to vital chính xác structures cao như vậy thì and landmarks. phim CT công ty cho chúng ta chính xác Again, we are using the CCAT endo, right? vị trí của nó. Where we actually use the 3D imaging software to determine where the Và tôi đã exit nói với các of bạn là đây là the cái phần mềm trước mà tôi đã side đề cập of đến the rồi. Và so foul sánh is. giữa cái phim Right? cận So chóp we hai chiều. found that there was a perforation of the root. A periapical will not be able to tell you where the perforation was. Right? It's only through the CBCT and through this Và khi imaging nhìn cái software phim hai chiều chúng ta which không will thể be biết able được to rằng là determine cái where tổn the thương ở exit đâu. of the Và root chỉ is. có khi nhìn những cái lát cắt So we dọc went trên in CT công ty chúng ta surgically, biết được rằng we là determined it cái using răng này được đi sai đường, the đã đi sai software, đường và chạm đi sai. found the original canal, removed the existing GP, right? Và dưới cái We nhìn had kỹ the chúng tôi perforation tiến hành lấy cái temporarily phần Utapeka and we đi looked sai đường through ra the original canal. đi đường Okay? và chạm Then đi we sai went răng. in, raised the gum, right? Sau đó chúng Did ta a cho surgical chân ra bên ngoài repair, gật ra right, over the area where it was perforated, right, using large diameter cement, và sau đó chúng ta alright, trị bằng vật liệu là bone graft, and then rồi ghép xương màng và okay, so that's before and that's after. và đây là phim trước điều trị rồi sau phim điều trị. Right. We also use CBCT in cases of root để resorption. chẩn đoán trong And điều trị in trong root resorption, what we are trying to determine cái is trường hợp mà the với tiêu chân răng thì location nó xác định như nào. and the Thứ nhất là differentiating chúng ta whether phải xác it's định được external rõ vị or trí internal và cái resorption phân biệt được các defect. vị trí mà nội And the ngoại tiêu và determination xác of định chính xác treatment rõ là and trường hợp prognosis. đó là trường hợp nội tiêu ngoại tiêu. This is a case Đây là trong một trường hợp Again, chúng ta nhìn thấy có một through a cái tổn thương periapical, we did not know where the exit of the root, whether it nằm was trong giữa internal cái chân răng or này. external root resorption. Nó nằm ở So we took a vị trí phía CBCT giữa thì and có thể we could nghĩ đến actually see là that nội the tiêu hoặc ngoại defect tiêu, is nhưng mà actually chúng of ta nếu có external. một cái phim của BCT chúng ta sẽ xác định chính xác nó chính là cái tổn thương là ngoại Right, tiêu this is chứ another không phải là tổn scan thương nội of the tiêu. CBCT Ở which shows cái that lát the cắt này chúng perforation ta sẽ of nhìn the thấy là root nó through the cái tổn surface. thương ngoại tiêu này nó thông thương với cả cái phần buồng tủy ở phía bên trong. This is another case, right? Look Đây at là một the cái trường hợp khác the nữa, chúng ta one sẽ nhìn thấy tree một or cái the tổn thương ở thân right răng 1-3 central này. right canine, right? There was a resorptive defect. Cái răng nanh hàm trên Again, here's nó the nhiễm trùng và periapical có một cái taken, phần thấu quang ở phía and bên this was trong. the CBCT. Look at the pictures of Bằng the cái CBCT CBCT này here. chúng ta sẽ nhìn thấy rằng cái tổn thương nó Right, nằm chính there's xác a ở vị trí defect nào. here, but it doesn't Vị trí tổn thương nó communicate nằm ở phía with trong the vòng miệng và external nó liên quan đến cái phần surface. ống tủy. And in which Đây case chính là we cái tổn have thương done ngoại tiêu. just a simple endodontic Và treatment. khi mà chúng ta Right. xác định được chính xác That's là where tổn the thương gì và cái vị trí tổn thương như nào thì cái việc mà xử trí tổn thương đấy rất là dễ dàng. I think that's after 6 months, Đây là phim sau 6 tháng sau điều trị. and that's after 1 year. Đây là phim sau 1 năm. Right. Okay. CBCTs are also useful in endodontic surgery, and I won't be có thể going được sử into dụng the rất là tốt trong endodontic cái surgery trường hợp component. để Alright, thực that's a hiện different phẫu thuật lecture nha. altogether. So if you invite me for VITEC next time, I'll talk about endodontic surgery. What is good is also
what we are doing now, which is vital talk therapy. And vital talk therapy, we need to be able to ensure that we either have a partial or complete removal of the disease talk or caries, and we use a lot of bioceramic cement. Previously, before the invent of bioceramic cement, the success of vital talk therapy was not as good. We have to admit that the invent of bioceramic sealers, bioceramic cements has improved our success of both vital talk therapy, whether direct or indirect. Not only is it sealing better, it is healing better, right? The managed or the handling properties are also good in bioceramic cement. Right? These are cases which we are using. Alright? Again, this is a large chemical, there's a large caries here. Right? We did a caries excavation, bioceramic cement, alright, and dressing. Alright? This is another deep caries, right? Bioceramic cement, and no signs and symptoms for many years. Right? This is another case of a vital talk therapy. Right? Fractured, horizontal fracture of the crown, exposing the pulp. We did a direct placement of, at that time of MPT, we are using about biodentine nowadays. Right? We're using biodentine to repair the exposed area. Right? This patient has undergone orthodontic treatment, and you can still see that the development of the tooth is continuing. Right? With your, even with the exposed pulp. This is another case. Open apex, right? Very young patient. Patient came fractured tubercle, right? Fractured dense evaginatus tubercle, right? We went in initially with just a simple glass enamel cement, but the patient came back symptomatic. The tooth was still very painful. So we went in and removed the diseased pulp. We removed the diseased pulp and we put in biodentine, right? And that's after 3 years. Right? No touching of the apical area, no touching of the root canal system. Right? So vital talk therapy. This is another case of vital talk therapy, right? Exposed pulp, right? And then we went in, and this is just the biodentine which we placed on the tooth, and this you can see the calcific barrier is formed already. Right? So this is the calcific barrier which has formed, and the tooth is still vital. Now, what is bad about vital talk therapy? What is bad is really the intentional sealing of caries. We used to do what we call intentional sealing. We used to just seal the cavity. We used to seal caries inside the tooth. That is not done anymore. If there's caries, you have to remove the caries. Right? Even the selective removal of caries is also wrong. Alright? So we do not do this anymore. If there's caries, if there's disease pulp, remove the pulp, remove the caries, place your biodentine, place your bioceramic cement, and then restore the tooth. Okay? If the tooth becomes symptomatic after that, go ahead and do the root canal. Right? But give the pulp a chance. Give the pulp a chance to survive. But when you give the pulp a chance to survive, you don't allow contamination of caries and leaking restorations to cause any more damage to the pulp. Okay? So when we talk about selective caries, intentional sealing of caries, right? Like this, for example, or this, for example, right? This is not done. Okay? So we do not do selective or intentional sealing of caries. Okay, so let's talk about the excess cavity. There are many types of excess cavities nowadays, and many of us are moving towards more conservative excess cavities. Many of you who do root canal treatment, many of you who do crowns, realize that many times your teeth are fracturing. And the teeth are fracturing because you are taking away too much tooth structure. Not only during endodontic treatment, but also during your excess preparation. Your excess preparation has to be as conservative as possible. Right? This is the traditional excess cavity, which we all are very used to. We are now moving towards what we call a conservative excess preparation.
This is conservative preparation with divergent walls. Now this is ultra conservative, right? Bạn This nhìn tiếp is theo ultra là những cái hình conservative. This ảnh is mà mở too tỉ theo small, dạng như bảo tồn. alright? You are not Và removing hình này là top hình ảnh gọi là siêu tissue bảo tồn. below this Chúng ta nhìn area. thấy những cái sừng tủy vẫn Alright? còn có ở Trust phía bên is trong. another version of your excess Chúng ta không loại cavity. bỏ lấy hết ở phần This sừng tủy is này. caries driven excess cavity, where you actually do your excess cavity through the caries itself. Đối với And những this cái is restorative mở tủy mà nó đi thông qua cái lỗ sâu này thì chúng ta sẽ chỉ sử dụng thông qua cái đường lỗ sâu ấy mà thôi. Không phải là sẽ phải bảo tồn những phần tỉ còn lại. Okay, you will only use these two when you prepare your Chúng ta excess chỉ nên sử cavity. dụng hai cái Alright? loại mở All tỉ the này. others Đó are chính là more mở than. tỉ dạng bảo tồn hoặc là mở tỉ dạng bảo tồn nhưng mà phân kỳ. Okay, these are the interior teeth again. Your traditional excess, Đối với các trường your hợp ở răng conservative trước thì excess, sao? conservative is Nó cũng sẽ chỉ your ra các ultra trường hợp mở conservative tỉ theo excess. trạng This thái is traditional, your- tức là thái your gọi là thường quy. straight line Hoặc excess. là This is theo your cái đường caries chest driven, line that's access, your mở tỉ trực tiếp vào vị trí ống Okay, tỉ, that's for your hoặc mở anterior qua đường lỗ sâu, hoặc mở Right, cái again, the quá only trình one tiếp you theo will sau. do nowadays Cũng is ví your dụ như vậy, nếu ở conservative trường hợp như này thì các bạn nên mở tỉ theo cái lối bảo tồn theo hình thứ hai. Okay, so what is good when it comes to conservative excess preparation? Đối với con đường để mà đi To vào conserve bên trong lòng ống tỉ thì and chúng ta preserve như nào? as much dentine structure as Chúng ta possible, phải tư to duy theo cái preserve hướng tốt and, nhất là and preserve and bảo tồn tốt maintain và as much enamel as possible. giữ gìn cái phần We use a lot of nickel titanium, sử dụng short các chain cái large tapered file rotary như valve, nitrile, for example your protein ví SX dụ như là for protein excess, SX để and thực you hiện use việc a đấy. lot of ultrasonic endodontic tips. Và chúng ta cần những cái đầu ultrasonic đầu What is that? để giúp The giữ. ultra conservative or ninja Với tình excess trạng tồi tệ thì gives you poor cái visibility, khoang mở tỉ của bạn reduce tựa ở the dạng efficacy thấp of hoặc your tồi, organs, hoặc ở cái dạng như là it ninja increases access. canal Khi đó các transportation, bạn có một cái tầm it nhìn rất là hạn increases chế. power fractures, Mà khi tầm nhìn các bạn and hạn I chế do như not vậy use thì thick các bạn sẽ linen tự anymore làm gây for tăng cái straight nguy line cơ excess. thất bại cho chính mình Alright. và làm giảm cái hiệu quả của cái việc mà bơm What rửa điều trị principles của we các bạn. follow when we do excess cavity? There's only two principles Thế thì we follow. Alright, and one of them các cái quy is luật của cái việc your mà law of centrality, mở in tỉ which như case thế nào. all canals are located in the center of the tooth. Nó có cái quy luật. Right? So there's no point in trying to drill mesially, distally, trying to draw a triangle, trying to draw a rectangle. Nó sẽ nằm Right? cái đều nhau Just cái go trung tâm straight như for vậy. the center of the tooth. Right? All your canals are in the center of the tooth. Tất cả các cái Secondly ống tỉ is bạn your sẽ law nằm ở of cái trung tâm của cái lòng răng đó. concentricity. Your law of concentricity states that all your canals around a concentric circle around the outline of your crown. So all your root canals, all your orifices are around that concentric circle. So that is what we call the law of concentricity. So excess cavity preparations, straight line Để excess, thực hiện cái việc mở tỉ thì các bạn nên thực not hiện done cái anymore. cái Okay? việc mở tỉ No nó thẳng more tắp. straight line excess. Tuy nhiên là Alright? If you had straight line access, you remove, just imagine the amount of dentine and tooth structure Bởi vì you khi have bạn thực hiện một cái been đường mở tỉ mà thẳng góc removed. quá thì các bạn sẽ đã Alright? phải lấy bỏ rất So what we're nhiều trying to cái do phần now răng. is to achieve Thế thì tôi as nên thực hiện cái conservative việc mở an tỉ như thế nào access hiện as tại. possible. Ờ, And when we look at a chúng ta case nên like thực this, hiện việc mở this tỉ is bảo how tồn. conservative it should be. Ví dụ như trong You trường hợp are này able các to bạn sẽ nhìn thấy detect là all your root canal cái orifices việc just quan by sát one ở small qua cái lỗ mở hole. tỉ này các bạn sẽ không Right? nhận Not ra too các cái conservative, hiện ống tỉ. big enough for your claw to go Thì down. các bạn không cần Alright? phải mở đủ rộng Okay? để This is nhìn another cả các ống tỉ. Bởi vì view theo of các it. cái hướng This khác is nhau, how small các your bạn sẽ nhìn excess được từng cái preparation ống tỉ should khác be nhau. now. Đấy là Okay, cái cách để các look bạn at quan these sát từng cases. ống tỉ một chứ không phải quan Alright, sát you can rộng see thì các how bạn nhìn small theo your một hướng and mà nhìn được tất cả conservative các your ống tỉ. excess preparations are. And Đối you're với able việc to mở fill tỉ bảo tồn này các all bạn your vẫn có thể canals hoàn toàn the thực way you hiện used việc to điều be trị able tỉ to tốt do được without compromising on the dentine structure of your mà tooth. không phá vỡ hoàn toàn Alright, tất so cả your các cái excess thành doesn't nhà have mà to không be cần thiết. wide. Alright, we keep Chúng ta as nên much có dentine giữ as gìn possible càng in nhiều order cái to thành get phần down to ngà our men root ngà thân răng càng tốt. Gates glidden drills, alright, Để sử use dụng a các lot mũi of tỉ ta FX sẽ thực and hiện như use a nào, lot có of thể what we dùng cái call mũi slider ultrasonic hoặc là tips. dùng các mũi SX hoặc là Tips dùng like cái this, đầu right? ultrasonic tip, And đầu then like I said, dùng your siêu gates âm. glidden Hiện is tại chúng ta more sẽ used. không dùng cái mũi for ghép excess glider, preparation. mũi khoan ghép glider Right, and nữa. very Vì simply nó là what cái you rất do cổ điển is rồi. just gentle brushing. Và đối với cái việc mà Not with a brush, okay? loại with bỏ your cái instrument. phần tam giác ngà ở You phía can use your cổ SX răng, drill, chúng ta sẽ sử dụng alright? cái động tác Or your brushing ultrasonic, tam giác just trải, simple brushing. dùng cái mũi siêu âm hoặc là Alright, just a simple brushing motion. mũi SX để đi
miết với động tác brushing Okay, vào vị just trí brush tâm giác ngàm của using tay, the ultrasonic system. dùng các chải đi Right? lên đi xuống. And your ultrasonic tips can actually be attached to your own scalar unit. Okay, canal identification. Thực hiện xác định vị trí ống tủy. What is good? Alright, we need to use surgical microscopes. Đối với điều tốt thì We chúng ta can use nên dental cái loops. hiển vi của phẫu thuật. We focus Hoặc là nhất lighting. chúng ta sử dụng cái And again, like I said, với có những ánh ultrasonic sáng tập tips trung. and your Và gooseneck chúng ta nên sử dụng found cái đầu siêu fine âm round burrs. với cả một cái mũi What khoan is rất bad dài. is if you Còn have điều gì inadequate đó chính là magnification, chúng ta không có một độ phóng poor đại lighting, ánh sáng thì and chúng if ta you're không có một ánh using sáng tập too trung tốt. large drills and burrs. Cái mũi khoan Right, so that's that. chúng ta lớn và cái Right, so đầu surgical operating microscopes and dental loops with focus lighting. Right, this is the case. đây chính là cái Alright. hiển vi để sử dụng trong điều trị If người nhà. you're looking at the case like this, can you see the canals here? Chúng ta sẽ nhìn trong cái case Right. này, như cái ống tủy ở You đây can không? actually see there are Đấy, actually two và chúng ta canals. sẽ nhìn qua một cái hiển vi Right, chúng ta this nhìn is thấy không? on the distal root itself. Ờ. Alright, this is another case. Đây là một cái trường hợp khác. This is the periapical taken. How many roots? One, Chúng two, ta sẽ nhìn thấy three. bao nhiêu ống tủy ở đây ạ? Một, Alright. hai, ba. One, two, three. Look at this closely. Chúng ta One, sẽ nhìn gần two, hơn. Bạn nhìn thấy mấy ạ? three, Đây and là there are two here. có hai cái ống tủy ở vị trí này, Right, so vị trí mà phía two on the như vậy là buccal canal nó there. So there are actually four canals here. nó sẽ có tổng số là 4 cái ống tủy. Okay, this is another case. We use a lot of long chain round burrs, very much like this one. Chúng ta sẽ dùng Alright. các cái And we use a lot of what we call ultrasonic tips. hoặc là chúng ta sẽ Right, dùng these các are cái the đầu various siêu types âm of nội nhai. ultrasonic tips which are available. Many of them can actually be attached onto your standard scalar units, your dental chair unit. Just take off Rất the là nhiều scalar cái and just tay attach. có thể the chạy tips. được cái đầu mũi siêu âm nội nhai này Right. vẫn được Looking at the case like gắn this, dính ở trên cái chính cái you tay can see ghế điều trị của các bạn. Trong trường hợp này các bạn có thể nhìn thấy that all we do, this is, we're trying to look for the MV2 canal. chúng ta đang tìm kiếm một cái Right? cái In ống this tủy case, you can get the MB2. video. Chúng ta Right? sẽ dùng cái We're đầu just using an ultrasonic tip here. ở vị trí Right? này Just brush, brush, brush. với động tác trải qua trải lại. Okay? Using the ultrasonic tip. Here what we're trying to do is we're trying to locate our MV2 canal. Alright? Okay, just brush it a little bit, very gently, alright? Don't use your round burrs are a bit too aggressive. Dọc theo cái đường Right, rãnh just brush ở it. phía mặt gần Okay, then you can turn on the water, và chúng ta có thể right? Turn bơm on nước the vào. water, just flush it. Trong quá trình bạn dung siêu âm đó. Okay, and then you dry it, Rồi right? You sau can đó already see your thổi MV2 khô canal. và các bạn có thể nhìn thấy rõ Alright. ràng là đây This đây is where chính là your cái MV2 canal is. ống tủy MB2. Okay, that's with your foul in the tooth, alright? And that's after the root fill. Và cái hình ảnh cuối cùng là hình ảnh ống tủy đã được hàn kín. This is another case. Đây là một trường hợp khác. Two mesial, Chúng ta có two hai cái distal ống tủy canals. gần. Alright, look at this canal here, the distal buccal. This is the distal Bạn sẽ nhìn lingual. thấy là Look at the gần distal trong lingual. ống gần ngoài. The distal lingual itself has another two more canals. Vị trí Right, ở so gần there ngoài are này chúng ta sẽ có thể five nhìn thấy là qua cái hiển vi có hai cái ống tủy Okay, ở that's trong after cái vị trí mà chúng ta tưởng chừng có một ống tủy gần ngoài này This is thôi. another case. This is actually my case. Khác. I thought it was two mesial canals, Có hai two cái ống distal tủy phía canals, so we gần, hai went ống in tủy phía and xa. filled it. Tooth was still symptomatic after 1 month. Và theo dõi Right, sau so một we went tháng, back in chúng ta nhìn again, thấy có tổn thương ở vị trí bên Opened trong. up the tooth, Chúng ta sẽ alright? bắt buộc phải điều trị And lại we cái ống tủy found này. that there was Chúng ta sẽ actually nhìn thấy rằng là a canal between the thực two tế mesial là canals. nó có thêm một ống tủy gần Alright, so giữa in nữa, between the ở two, giữa hai vị the trí mesial này buccal và and gần mesial trong này. lingual canal, there was actually a third canal in the mesial. Ấn tượng là rất Right. nhiều trường hợp chúng ta sẽ gặp là Sometimes they giữa can hai appear ống tủy gần very ngoài bên trong nó innocent, có một ống tủy alright? nữa, They nó can gọi là ống tủy appear gần very giữa. innocent like this case, for example. Alright, this Chúng ta sẽ case, tiếp the mesial theo- canals, tiếp theo một cái trường alright? hợp khác chúng ta Look nhìn at the thấy mesial canals. This was what theo ống tủy phía gần was các bạn sẽ nhìn thấy presented after we had removed the gutter purcle. sau khi mà lấy bỏ hút Alright, this ra was after removal of the gutter purcle on the buccal and the lingual canal các bạn and the nhìn thấy ở distal vị canal. trí ống And tủy this was what it phía was. mặt gần ngoài. Alright, but having used the ultrasonic, alright, and we went in Chúng ta between the dùng two ultrasonic canals, để lấy we bỏ found toàn a bộ third cái canal. phần rãnh ở giữa ống tủy gần ngoài và gần trong đi, bạn sẽ nhìn thấy rằng là nó xuất Right, hiện thêm there một was ống tủy actually gần giữa nữa. three mesial canals. Rõ ràng như vậy thì cái ống tủy phía gần này nó có 3 ống tủy cơ chứ không phải là Okay. hai nữa. Distal buccal canal, sometimes you may need to use your paper points to block them out. Alright, and in this case what we do, we locate the two canals Một số and trường block hợp them ở out phía and xa we của do sự one hang at a lớn time. thì các bạn nếu mà Okay. có cùng
so that you can actually know Lúc exactly các bạn where sẽ you phải dùng một cái cuốn giấy để chắt đường vào của một ống thủy và từ đó các bạn có thể làm việc ống thủy. Okay, shaping and filling the root canal. Và sau đây tôi sẽ nói đến phần chúng ta tạo hình cũng như là Shaping trang the bị ống thủy canal. để làm sao. Alright? We have multiple files available Hiện for nay chúng ta shaping có the rất nhiều canal. cái hệ thống. And I'm not going to tell you what is the best file, I'm not going to tell you what's the worst Và file. trong cái buổi ngày hôm nay tôi sẽ Alright? không nói It's cho bạn something which you all have to develop on your own. Alright? Through experience, whatever files is comfortable in your hands, alright, you should be able to use them. Alright? And really it is a clash of nickel titanium. Right? It's a new trend where there's so many files on the market, alright, that we need to pick and choose files which will work best in our hands. Alright? But having said that, what is critical is when you prepare a canal, alright, you have to shape the canal to be able to fill. Alright, your purpose of shaping the canal is to be able to fill it. If you cannot shape the canal to fill it, there's no way you can fill it. Right, so your purpose, your end point must be the filling of the canal. So you start with what you're going to fill it with, you know what you're going to fill it with, you have to shape your canal in order to receive the filling material. Alright? So if you have very narrow canals, you have to shape it such that you are able to fill it eventually. Alright? If your canal is very large, like a C-shaped canal, this is a C-shaped canal, then obviously you have to shape it to be able to receive the instrument which you are going to fill it. In this case, we were using thermoplastic GT with an injectable gun. Alright, and because of that, I needed my needle to be able to go down to this area. My needle had to go down, so I had to open up my canal wide enough for my needle to go down with my injectable GT. Alright, but not only that, when you shape to fill, you have to fill to the full shape of your canal. So if you have prepared your canal, you have to fill to the full shape. So if your shape is large like this, you have to fill to the full shape. If you have a large canal like this, you have to fill to the full shape. If you have a curved canal like this, you have to fill to the full shape. Alright? Don't straighten your canals, don't create your own canals. Alright? So you should be able to fill to shape and fill to shape. Alright? Principles of canal preparation or shaping the canal, the first step, always hand instruments. No matter what your manufacturers tell you, no matter what your salespeople tell you, that you can go down with rotary from the first step, that is wrong. Don't listen to them. Alright? Always start with hand instruments. You need to be able to feel the canal, be able to negotiate down, open up the canal before you go into rotary. Right? So start off with hand instruments. It could be a 10K file. Alright? Start with an 8, 10, 15. Alright? Then go into the rotary system. Alright? You can go into the rotary system. You use a lot of shaping files like the Pro gliders. Right? We have the Pro Ultimate sliders. Right? And of course, after that, we go into the rotary or reciprocating. And I always finish up my preparation. Alright, so it can be multiple types of files. Right, this is True Anatomy. This is the latest file from Dentsply, which is your Pro Taper Ultimate. Alright, you always will finish and recapitulate your file. Recapitulate your canal. Use a hand file and go back in to make sure that your canal is smooth. Right, if your metal file cannot go down the canal, your gutter pucker definitely cannot go down. Right, so you recapitulate your canals again after you have prepared them. Nowadays, we have this thing called what we call the conform fit gutter puckers. Alright, in which case they are designed to fit exactly the size of the preparation. So all the various types of systems now have the conform fit gutter pucker. In which case, we can either do a vertical compaction, or nowadays we're even doing single cone fills using bioceramic material. Alright? So what is the balance between shaping and filling? The good is we are now using a lot of nickel titanium instruments. We have minimal shaping, and sometimes the best thing is the single cone filling with bioceramic seal. The bad thing about conservative preparation is inadequate shapes which provide inadequate disinfection. Inadequate shapes also give you inadequate wood filling.
And of course, the other thing is the retreatment of bioceramic sealers is very những cái difficult. khoảng không gian chúng ta tạo hình ra đấy. Right? So this is the bioceramic sealers. Điều trị lại chúng ta trong một số Alright, and many papers have been written on single cone fills using bioceramic sealer. Right, this is a paper, là một nghiên cứu hồi cứu. right, and they wrote on the clinical outcomes of non-surgical root canal treatment using single cone and bioceramic sealers. This was a retrospective analysis, and it was the first clinical study of the outcomes of non-surgical root canal treatment using BC sealer. And it showed a 90.9% Tỷ lệ thành công theo các bài báo cáo này báo cáo nó lên tới 90,9%. This is another paper on the outcome of root canal treatment using calcium silicate root canal sealant. And calcium silicate cement in combination with a single cone resulted in a similar proportion of successful cases compared to warm vertical condensation and epoxy-based sealants. So this is the latest system from Dentsply, which is your Pro Taper Ultimate, and they come in the preparation files, very similar to this. Alright, so you start off with the smallest one, which is your slider, your glider, and then your slider, and then your F1, F2, and F3. Alright, and they have your match cones as well, which will match according to what preparation size you have finished. Alright, what are the results? The cases I'm going to show you now are all single cone using the Pro Taper Ultimate. Alright? They don't look very different from your standard root canal. Alright? Single cone. Alright? 2 mesial canals, 1 distal canal. Alright? This is 2 mesial and 2 distal canals. Alright? Single cone with bioceramic sealer. Alright? Again, single cone, bioceramic sealer. Alright? Single cone, bioceramic sealer. Alright? Totally asymptomatic ever since we started doing this. Is 5 canals here, right? 2 here, 2 mesial, 3 mesial, 2 distal. Right? 5 canals in this. Right? This is another one, 2 distal, 2 mesial canals. Right? This is another case, right? With bioceramic sealer, single cone, right? That's after the fill. Right. So you are able to retain the curvatures in the root canals using single cone and single root filling system. Alright, this is another case, right? There's another case, long canals, right? 3 canals here, 2 canals in the distal. Right? I used to reserve them only for very long roots when I knew that if I use any other instrument, it's going to snap. Right, so I was keeping it or restricting my practice to long roots, very narrow canals. And that was when I was using single cone. But nowadays we're moving more and more into general use, single cone with bioceramic sealing. However, the bad thing about bioceramic sealing is the retreatability of bioceramic root canal sealing material. Alright, there are many papers which have been written, and this one actually shows that when they compared GP with PH plus and BC sealer, right, the working length was not regained in 70% of the sample. And conventional retreatment techniques are not able to fully remove BC sealer. Okay, a little bit about disinfecting the root canal space, canal irrigations. What are we using now? Alright, of course all of us are very familiar with our irrigating syringe. We are also using a lot of ultrasonic or endosonic systems. And these are the systems which are using, alright? And this is ultrasonic system. We actually put the ultrasonic valve in. We agitate the liquid in the canal itself. Alright, and this is the endo activator. So this is sonic activation, this is ultrasonic activation. But one thing I want to maybe just speak a little bit on is the use of intracanal medicament. And I use a lot of intracanal medicament as an inter-appointment dressing. And the material I use is just simple calcium hydroxide. And the reason I give is, rather than spend your time trying to irrigate your canal, just irrigate, seal it up with calcium hydroxide and send the patient back.
Right? It saves your patient time. It saves your chair side time. canxi oxit vào trong lòng Right? The patient comes back. Right? You're ready to refill. và sau khi bệnh nhân quay Right? lại So my disinfection protocol is not to keep the patient on the dental chair with the hypochlorite and hypochlorite and hypochlorite. và so sánh I với use calcium hydroxide as an intracanal nhiều thời gian medicament. trên cái răng Right? để cho ông ta bơm Anderson came out with a paper very long time ago. He spoke about the in vitro solubility of human pulp tissue in calcium hydroxide and sodium hypochlorite. khả năng And he explained that the sodium hypochlorite dissolves half the volume of pulp in 1 hour, and the rest after 2.5 to 2.5 hours. trong cái Whereas calcium hydroxide dissolves in 2 hours, trong 1 giờ and the rest in 1 week. hypochlorite và nửa còn lại thì sẽ So my recommendation is leave it inside the tooth, call the patient back after 1 week, đầu tiên hòa tan alright? 2 giờ Call the patient back after 1 week, flush out the calcium hydroxide, and you're ready to trong vòng 1 refill. tuần ấy. Rather than keep your patient on your chair 1 hour, 2 hours trying to irrigate. cho canxi oxit vào trong ống tủy và gửi bệnh Alright? nhân về Calcium hydroxide, send the patient back, call the bệnh patient nhân đã back sẵn the next sàng time. để được trải biết rồi. Okay? Right, so multi-appointment, intracanal medicament. Và thực sự Alright. khi chúng ta tiến hành điều trị And one thing I have to say is endodontics is not a race. Okay? You're not competing with anybody. Alright? You don't have to compete with your friends who's working faster than you. cái răng này càng nhanh Alright. càng tốt. Just send the patient off, finish the case at the next visit. Trong một số trường hợp ta cần có thể là This is a case which patient was referred to me, distal canal, couldn't get down. Alright? I couldn't get down as well. Alright? So we went in, calcium hydroxide, we dressed the tooth with calcium hydroxide. Look at this area here. tôi tiến hành tôi Alright, this is after 1 week of calcium hydroxide, we managed to clear this area just using calcium hydroxide. và tôi sau khi cái Calcium hydroxide actually dissolves and then you flush it out with sodium những hypochlorite. tất cả những cái mô tủy ở dưới cái phần Alright, mà tôi so không đi that's được after. chỉ bằng là việc One đặt month. canxi oxit thôi. Okay, this is another case, poorly done root canal. Alright, couldn't get down beyond certain points of the root canal system. Alright, calcium hydroxide cleaned out everything, and you look at this one. Và khi bạn nhìn thấy Alright, we managed to clear that area of that little sliver using calcium hydroxide. thực ra cái đường đấy được lấp đầy với xi măng trắng bị ung tủy chứ không phải Okay, PK. what is good is of course your restorative materials. Right, there are many restorative materials on the market now, but one thing we found out was good is actually the use of flowable Và điều tốt composites. chúng ta We use a lot of flowable composites in order to prevent the tooth from being destroyed using a crown. Right, we retain the structure of the thay vì tooth chúng ta and we mai do just cái trục flowable răng mai composites. khối răng Right, these are all excess cavity, just simple excess cavities. hồi thân Alright, simple excess cavity, simple excess cavity, đây là tất flowable cả những composite. hình mà tôi phục hồi thân răng Alright, trực tiếp retain the structure of the tooth. một cái phục hồi răng No tiếp need for cores and no need for crowns. Alright, we retain the integrity of the tooth just by using flowable composites. Okay, what is bad in endodontics Tuy nhiên, is of course những vật liệu răng retreating the chúng resin ta post or the có fiber cái post. điều Right, this is a case where the fiber post goes all the way down here. Alright, it is not easy to determine where it is. Your files sometimes or your instruments cannot get down your thì cái fiber việc mà post, chúng ta but lấy you can bỏ actually cái see it with a trục sơ này rất microscope. là khó khăn. Alright, but you really have Chúng to ta drill phải all the dùng way khoan down. hoạt động siêu âm In để this lấy case, we cái decided to do a điểm epical là chốt surgery đấy. instead of trying to remove your resin post. Alright, the other thing bad about endodontics is when your apex locator Điều doesn't work. chúng ta rất là không mong muốn Right, chúng ta and điều trị this đôi is nhà what đó happens. chính là You cái go right beyond the apex. chính là cái sự cố khi mà cái máy sắt đi chiều dài chúng ta không hoạt động. Alright, that is when your apex locator doesn't work. Chúng ta gặp rất nhiều những trường hợp mà Okay, có cái the vấn đề ugly side of endodontics, what we call unconventional endodontics. và phần These are cases which I wouldn't recommend that you do unless you really are very daring. rất là xấu. Alright, Và tôi xin phép gọi case những like trường this, hợp này đi huge perforation of the floor of the chamber, the whole thing is perforated. Patient wanted to save the tooth, so we use MPA. Alright, that is MPA. Alright, Cái and trường hợp that's này still tôi đã using chạm cái lỗ MPA. sàn bằng MTA Alright, and the tooth lasted for 5 years và trường hợp này before there was a vertical fracture. bệnh nhân giữ thêm được cái răng đấy. Some of you will ask me why didn't I crown the Có tooth? cái hiện tượng vỡ rộng. Knowing the prognosis of this tooth, I wouldn't crown it. Right? I would just Tuy nhiên leave khi it mình nhìn and lại cái watch trường hợp it. này nếu mà tôi biết trước được cái And điều it đó lasted nó for dài 5 như years. vậy thì tôi đã tiến hành làm một cái trục răng hoàn toàn cho Okay, bệnh nhân rồi. this is another case.
Đây là một trường hợp khác. Right? Patient came in, was referred to me by the oral surgeon after the removal of this buried canine, which was infected, and because it was infected, it started to infect the whole root canal. Okay, so the Và tooth got trường hợp này thì infected. cái nang Option, nó trở nên nhiễm trùng và extraction, nó nhổ implant, ra trong cái hệ thống ống tủy của alright, or to một đường retain the kia. tooth. Okay, so we actually retain the tooth. Calcium hydroxide treatment. This was before the invent of MTA. Alright, before MTA. But working on basic principles alone, lòng tủy của răng vậy. flowable gutter puncture. Rằng thời điểm tôi điều trị cái lâm sàng Right, no MTA, no bioceramic sealers. This is purely canxi đối vào trong ống tủy. gutter puncture. Và sau khi tháo Alright, cái canxi this is after chúng tôi đã tiến hành 6 tráng months. khít cái ống tủy đấy bằng bút That's táp nhợt after dẻo. 1 year. Nghĩa là chúng tôi dùng đầu vân bút táp nhợt dẻo sao cho That's nó khít cái ống after tủy đấy. 10 years. 1 năm sau khi điều trị. Alright, and the patient still has the tooth in the mouth. Và thậm chí sau 10 năm bệnh nhân vẫn giữ được cái răng đấy trong miệng. Okay, gutter puncture. Following Và strict chỉ có một principles, chứ không hề có no infection, remove infection, seal the infection, make sure the infection doesn't restart. Okay, this is another case. Đây là một trường hợp khác. Patient came in after Bệnh nhân đến với tôi sau 1 năm. he had a fall and the tooth actually came out of the mouth. Right, so this tooth actually fell off, and the patient came out with a missing Ra tooth. ngoài. And so I asked him, where's the tooth? He said, he had an accident in the Và football tôi hỏi field, bệnh nhân đến phòng khám tôi hỏi là thế răng and đâu the rồi? tooth got knocked out. Và bệnh nhân bảo là tôi So I không said, phải tai nạn và cái răng đấy then too bad, you bị mất you đi ra can't ngoài. save the tooth. I mean, so he asked me, if I got the tooth, what will you do? I said, if you had the tooth, I could have put it back for you. Then he said he wants to go and look for the tooth. Thì bác sĩ khi tôi mới bảo là And this was yesterday. bệnh nhân kiến răng thì tôi sẽ He had the accident yesterday, but he wanted to go and look for the tooth in the football thực tế field. ra bệnh nhân quay lại cái sân đá bóng. And he actually managed to get all his friends to follow Tất him cả những người bạn của and mình went to tìm the ra cái răng field đấy. and they found the tooth Và thật may là one day after he knocked the tooth off. thật may cuối cùng thì And I sau said, một look, tuần he cannot save the tooth, but he wanted me to try and put it back. Đấy, tuy nhiên bản thân So I put it back for thời him, điểm ấy tôi không and we have been following it, we've been monitoring. This is after 1 year, and not the tooth which was knocked out needed root canal treatment, but the tooth next to it là tôi đã needed quyết định root điều canal trị treatment. tủy bên ngoài cái răng. Right? Then he followed up again, and the tooth which was knocked out started to become symptomatic. We did the root canal for the central, which was knocked out. Và Right? ngoài cái And răng that's đấy thì after 3 years. sau một khoảng thời gian 2 năm nó bắt đầu nó có triệu chứng nên tôi quyết định điều trị thêm cái răng. Right? We're just following it. That's after 7 years. Ngày theo dõi sau 2 năm, 3 năm và That's after 13 years. sau 13 năm. Okay? So the resorption only occurred after 13 years, and this gives him time, right, for him to grow up and finally get an implant Tiêu placed. chuẩn răng ấy, nó chỉ Right? sẽ If he had extracted this tooth when he was young, alright, he would have had 3 năm sau to thì start with the implant. So what we're trying to do is we're delaying the placement of the implant to a much later, almost 13 years. We delayed this implant. chúng ta sẽ giữ được cái răng ấy mãi mãi mà chúng ta có một cái mục đích lớn This is hơn. another case, very interesting. I don't know how the endodontist managed to put this retrograde fill here. Alright, so we had to retreat it because the tooth was symptomatic. We redid it, and then this is after Các 3 cháu months. cho bệnh nhân Alright, để tìm that's after sau 2 các thời years. điểm 3 tháng và 2 năm. Alright, and that's after 4 years. Totally asymptomatic. Alright, we didn't manage to remove everything because this is all amalgam. Alright, but we managed to remove as much as we Và could tại and thời điểm đấy thì cái bệnh replace lý it của with tôi đơn MTC. thuần chỉ là amalgam thôi chứ không phải Interesting case, this is another one where we actually had a patient come in. The patient actually had a crown done 6 months ago bệnh nhân on this trước khi tooth. đến phòng khám tôi thì đã He had làm a cái chụp crown done on this tooth 6 months ago, and then he developed this swelling on the side. So this was a periapical taken, this is another periapical taken with the furcation area and qua cái periapical tôi area. thấy là có một khối khối Right, so 6 months after the crown was done, the patient developed a buccal swelling. và tóm tắt lại cái bệnh sử bệnh On nhân further examination, the patient actually had khối xương ở ngoài trauma to the tooth 20 years ago và while playing rugby. qua khai thác tiền sử thì bệnh So nhân when he was playing rugby, he had an accident and someone hit his tooth, từng có một and tai he nạn và ai didn't đó đã pay any attention to it until he had the crown done 6 months ago. And that was when he developed a swelling. So what has happened is the crown actually caused the top to die, and it và những caused điều và thực
a đấy là swelling xảy ra of đấy the là buccal area. bệnh nhân thì đã có một cái tai nạn. But this is where we managed to root fill because this is where my apex locator told me where my root Và cái filling việc was. mang chụp đấy Alright, so I filled the root canal on the distal canal up to this level, and on further examination you can see this is the point where it was a fracture. và bệnh Alright, nhân cái phần but the buccal area has do healed. phần chấn thương. The discharging sinus has healed. Và sau khi tiến hành điều trị cũng như là Alright, this is another case. chúng ta điều trị lại cho Alright, someone was asking me chạm đến phần ống tủy của what bệnh was nhân. this case about. Was a periapical cyst. Alright, over extruded gutter pucker. We went in, removed Đây là một bệnh the nhân lesion. cái phổi thống Alright, was just purely cold burnish. Alright, cold burnish, no MTA. Alright, and that's the healing. Và thời điểm này No tôi vẫn MTA. không có MTA để điều trị. Alright, just purely cleaning, shaping, maintaining, ensuring that there's no more recontamination. Tôi chỉ tiến hành làm một số những việc rất đơn giản như loại bỏ cái nguồn Okay. nhiễm trùng đấy, sau đấy Another interesting case, patient came in làm một cái mô hình thật là kỹ lưỡng. complaining of pain and discomfort. This is the periapical which was taken. Alright, doesn't look too dấu hiệu rất là khó chịu. difficult. Alright, but when we removed it, we put in calcium hydroxide and we took the X-ray. This is what we found. Right, horizontal fracture. Okay, so we told the patient extract the tooth. You can't save the tooth. Gãy ngang chân răng. Alright, patient says no. Please try and save the tooth. So he says, look, we're gonna put in calcium hydroxide. You see me after 3 weeks. And then he disappeared for 3 months. He didn't come back for 3 months. Bệnh nhân And then he came back and we took the X-ray and this is what we bệnh nhân đã found. biến So 6 months later, this is what we found. So we told him, look, we're gonna extract the tooth. You cannot save the tooth. 6 tháng sau bệnh nhân Patient says, no, please save the tooth. càng ngày càng rõ hơn. So we said we never had done this before, but we're gonna try and use MTA to fill. Right, and use MTA to fill this whole tooth, right, all the way from the coronal right down to the apical. Trải dài suốt từ cái phần thân Right, and we told him, look, you're gonna come and see me in 1 month's time. Và tôi dặn He bệnh nhân là disappeared năm and sau didn't hãy come quay back trở lại until tôi 6 months tôi tái later. khám. Alright, and we took an X-ray and this is what we Đây saw. sau 1 năm, Right, tôi gọi bệnh nhân tái khám lại thì được kết quả như thế này. healing around the area. Alright, Có sự lành fully filled with cái vị trí mà MTA. trước đấy có vùng tổn thương rồi. Alright, this is another case, very interesting. Đây một Vertical and horizontal fracture. Alright, bệnh nhân có một cái patient wanted to save the tooth, right? So we filled the whole tooth with MTA, continued to fracture, all right? That's after 1 year, 1 month, sorry, right? That's after 6 months, all right? Totally asymptomatic, no signs and symptoms, no buccal discharging sinus, tooth is không có một lỗ asymptomatic. giò nào ở Do bên you see ngoài. any PA lesion? Do you see any bone loss? Thậm chí là không có mất xương nào. No bone loss, Mất no xương PA nào, chỉ lesion, là bị square. all right? This is MTA, the whole thing is filled with MTA. Ống tủy này This chỉ is được my chữa version được. of an implant, MTA implant. Và tôi gọi những cái trường hợp này là trường hợp implant mà bằng MTA. Okay, this is another patient. Again, I told the patient extract the tooth. It's not worth keeping. Đây là một Horizontal fracture. trường hợp nữa This mà is tôi 6 gọi months. bệnh nhân là thôi hãy nhổ This ra is đi. 1 year. Patient refused to extract the tooth. Thì bệnh nhân lại tự Alright. cái phương án đấy. 3 years, the patient still refuses to extract the tooth. Alright, I told him, look, cannot save it. Extract the tooth. No, he says, no, just put composite, put composite, put composite. Tôi không thể nào giữ được So we cái keep đâu. on putting composite. This is what it is. Alright. Đây là hình ảnh tái khám. Right, that's still composites just to keep the tooth in place. Và để giữ lại cái răng này thì tôi Alright, that's after 4 years. gắn gắn lại bằng composite thôi. Tôi không làm Alright. gì khác cả. That's after 4 years. Look how bad the fracture is. Alright, this is what I call, alright,